đến đây lên đầu tiên lúc bắt đầu lên đầu là cho nó mua cho của nhiều nhau rồi tí xíu. It is illegal to throw products that contain mercury in your garbage can because the mercury can get into the environment and can cause problems for people and wildlife. Thì giờ sầu chai giờ thì bé là tao làm mua cho không một tăng rồi nó bỏ chỗ thông kinh nhá vì thầu bỏ chỗ họ chỉ cho một bỏ chỗ tỏ và nó tiệt kinh nhá chỉ lâu là giờ bỏ chỗ tỏ chỉ用cho là một chỗ dây do chỉ ôn na bông chỗ là chỉ bé nó tàu hậu tàu chỉ ôn chỗ bé sản xuất rồi giờ mua mắm mông kền. You should bring products that contain mercury, like CFLs and old thermostats and thermometers, to a household hazardous waste drop-off site. Chỉ giờ thầu bé một chỗ không xuống nó bé chỉ xí lợn nó chỉ bé tao môn tỷ là bé tông cá cho một chỗ cho chơi liền bắt ta hại nè. If you spill mercury in your house by dropping a CFL or maybe a thermometer, you need to be very careful when you clean it up. Giờ nhớ hậu chế bé qua bé cho không một tăng rồi nên đây chỉ bông cho bé pha chế này tao cho chỉ một cho cuốn nhớ hậu lỡ chỉ nếu khi thì bé tao tu dùng này dùng hay có thì chỉ một nhớ hậu bé lúc chế. You should not vacuum or sweep up mercury if you spill it, because this can cause more mercury to get into the air, which you could breathe in. Xử lý thì thầu bé làm một tu là chỉ bé chỉ xong một trang cụ là bé chỉ xong một lúc cho là rùa cho là chua. The first thing you should do if you spill mercury is make sure children and animals get out of the room that the mercury was spilled in. Thì thầu bé qua ý ảnh chua cho họ lợi là lúc không một tăng bông tờ cho họ một cho cuốn nhiều họ lợi nó chỉ còn nhiều dầu kia tờ cả tại thì chỉ lỏng cho lì tu này. You should then open windows in the room to ventilate it and either turn off your air conditioning or turn down the heat in your house. Thì thằng đó bé tao khi họ trông họ trái có đá cả chua trâu là mù tua hít tua chua chia thì có chỉ xong một cho cuốn nhiều nữa xa một bù bé lúc chế. The next thing you should do if you have them is put on gloves so you can pick up the broken pieces and the mercury. Bây tao lông na lông tê rồi hay bây mà li một mà khởi cho và tao là when you're picking up pieces of broken glass or pieces that are contaminated with mercury, you should put them in a plastic bag. You can then use either a piece of cardboard or an eyedropper to pick up drops of mercury, which you should then put on a piece of paper towel and also put in the bag. thầu bông lúc cuốn nhiều bông cho họ tơi bé bỏ nhau hồ nè bé mua tùng cùng cù lên đây đi bỏ tua nhẹ cù nó bây giờ mua tùng tơi nhẹ muốn khờ chỉ mua cho là cho họ à cho tờ lên hai đây chỉ cho lúc nãy dạng tờ sư để có sót chân một lực hơn gì là. The best thing to do to pick up small amounts of mercury is to use a piece of tape, and that will stick to the mercury, and then you can put that tape in a plastic bag also. Là giờ bé chỉ mua tùng nhẹ cù tờ nó chỉ bé muốn tông bọc cho một lo nữa chuyện ca cho họ nó chi nhiêu họ trốn hai dạng tờ. You should bring anything that touched the broken glass or the mercury to a household hazardous waste facility where they will dispose of it properly. Bé muốn tỷ dùng lên tờ chỉ bé làm rồi cho chờ và lấy ba khởi bỏ trên là sự cho là bỏ đồ chi nhiêu. One of the best ways to prevent poisoning from mercury is to remove things from your house that contain mercury. So if you have old thermostats that have mercury in them, or have thermometers that have silver tips, you should buy new digital thermostats that contain no mercury, or buy digital thermometers that also have no mercury. Also, the thermometers with the red tip are safe because there's no mercury in those either. Giờ khó dùng cha nó chỉ giờ qua tàu nó chỉ bé và phân nhà nhà bảo xử lý lúa nhớ hậu chế bên chưa có cũ có no đó nè bên mua chọn được lòng qua lúa sát tỏi mua tụ number xưa này bỏ lúa xí chờ nữa lúa khi qua lấy lấy tao mà giờ lúa bắt tao mua là này sai hả luôn tới mà mua của nhiều nhớ hậu theo tuần chùa cũ tao nói này bỏ lúa hậu bé đỡ chỉ là nhiều nè luôn tới là mua của nhiều nhớ hậu á chỉ mua bỏ mua qua lúa sổ ta sổ bỏ qua lúa mua ý đại mua cho number đủ nè chỉ lúa sổ chỉ mua của nhiều rồi á họ cá nó tuần chùa cũng chùa no nó chỉ
bây giờ sĩ tụ mua giá bé và đó đâu là sĩ tụ mua giá ý giá lia mềm lên chỉ mua con nhiều là giờ sĩ tụ mua ít cho và ít không mềm mua năm bao nhiêu tới xin là cho nên là chỉ mua con nhiều chỉ cho nên bớt phải đua đồ bé nè. It's also important to choose more efficient products when possible. Normal light bulbs take a lot of energy to run them, but the newer CFLs use a lot less energy and they last a lot longer than normal light bulbs, so they're better for the environment despite having a small amount of mercury in them. Chỉ bé và giờ tàu xí cho không bằng tên rồi nó vì theo lúc đó mà nữ và tới rồi nè phân gì mình chỉ ta chỉ nữ luôn hướng dùng chính tế nè nữ bỏ sai nè chỉ tu sai nè giờ lên là chỉ bây giờ cho rồi lúc nữ tuần đời cho sát tỏ nó nè cho tỏ nó mà mua của nhiều nên mình nhớ trò ta chỉ mà nữ tên tế nên mà lấy tụ nó nè chỉ tới rồi chỉ cho nó chỉ nữ chỉ phải phát là chơi đùa thế nữ mua mình của nhiều nhau ta chỉ mà chỉ tông tế chân mà lấy tụ nó nè. CFLs do need to be recycled when they burn out because they contain a small amount of mercury. So you can bring them to a household hazardous waste site, but Home Depot and Menards also offer free recycling for these light bulbs. And when you bring them to the sites, you should wrap them up in a paper towel and put them in a plastic bag so they don't break while you're transporting them. Thì thầu bây giờ không một tên ngoài này bỏ ít bơi thì nó tu lợi chỉ trong lợi nó chỉ bây mua thì ít đánh tới và so tệ cho trong lên tới mua là giống như đánh tới cứ bây mà cho nó dạng chỉ bên cạnh một chỗ tàu mình nào theo Home Depot ở lúc lan mà cho lan mà bây mùi vô không có và có chế sự này bao mà bây giờ chỉ bên ra chỗ tàu sẽ chỉ lợi nhưng bác khởi có chế sự lợi chỉ chung cái giá trị đó bây. Another source of mercury is from the fish that we eat. Ít cho của nhà và bây giờ nó tàu chỉ nhau họ chọn chế nó theo để bên nó chỉ mua nhau chọn chế để bên nó tàu theo. When coal is burned to create power, it releases mercury into the air, which then falls on our land and our rivers and lakes. Giờ vì lý do chọn chế nó theo mua của nhà mua vì thì nhau tết chờ nó và mình nó mà lùa khơ phần đua tí nè mua cho thành án nó nhiều lâu cho là mùa trâu tây nhỏ không chặt 1.000 lô rồi trâu cho chế chia lô đi thấu mà nó kia mua cho và thành án để cho là lâu xí nè chỉ cho nên cho đồ sống tu chỉ cho ba của nhiều đồ sống tu đó chỉ lo na chỉ bông trọ là nông địa tây chỉ từ là trâu hai đây chỉ hậu tàu chỉ thêm mua nhau chọn chế. When the mercury gets into the water, it can get into the fish that we eat. And unfortunately, there is no safe way of preparing or eating the fish to get rid of the mercury that's in it, because the mercury gets into the flesh of the fish. Chế thảo tuần chế nọ tàu tuần chế hậu tàu là chế những nhau tuần chế lúc chế đây là chế những chỉ mỗi vị thì từ thì do lịch trả nọ thì chế tàu cho có nhiều tầng chế lúc chế là những chỉ tàu là những nhau hậu chế lúc chế tàu là. Eating too much fish that contains mercury can have negative health consequences, especially for women who are pregnant and children, because it gets into the body and it can affect the brain and the nervous system. Chế giờ thì bên non trên tàu chọn chế ở mua của nhiều nhau hậu lúc chế bên non tàu chế những chỉ dùng như ở chỗ bên một mong cần chế nhau đi cho nhỏ dầu chế mê rồi cho con nhỏ chế sinh tu thì giờ bên nó chọn chế mua cho có nhiều tàu hậu lúc chế nó chế nhiều chỗ tủ tin hàng tờ mua lúc lư giờ chỉ dùng nhiều chỗ tê tròn trai chỉ dùng là nè. Fish is a very good source of protein and food. We just need to be careful how much we eat. Chế giờ ý giả và dùng hành bên nó như dùng hành đồ bê giờ ba bê chẳng cái đại tờ thì khi giờ mua cho có nhiều nhau hậu lợi nó chế bê tụi nó có chơi để chơi tàu thế. The Minnesota Department of Health has guidelines for how much fish you should eat that comes from Minnesota. We'll send these handouts home with you for you and your families. And if you have questions, you can ask the staff here about what types of fish you can eat and how much you should eat. So we have enough for them. Okay, giờ lên tới nhớ hậu sinh Minnesota nó mà loại mua ít cho chạy những kia thì
còn nhau chỗ khó từ con nó chọn chỉ nhau là theo trả từ con chỗ nó im mà thì nó tàu chơi rau sư chỉ nhau đánh tới nó nữa nhưng mà đánh tới nó phải ý là đại chỗ này tàn trò cái này cho một chỗ này cho mình tôi nhiều sai này họ sai còn này to to có bao hạt thì này non chỉ nó là trả sư này chỉ to là nông bé mà ba này thôi. In general, it's better to eat smaller fish because they contain. Copy for them? Yeah, we do. In chỉ mà phải đó này nè, sao nè. So in general, it's better to eat smaller fish because they contain less mercury than the larger fish. Chỉ cho anh chị mấy do nó chỉ mua cho có nhiều chơi đùa thế, thì nó chỉ ít nhiều quạt phải đồ bé đùa thì chọn chỉ lọ nó nè. The next metal we're going to talk about is lead. Lead is also a very poisonous metal, and it's a very soft metal also. So if you were to stick your fingernail in it, you would leave a mark in the metal. Ý giả và chỉ dùng đồ bé lúc chế nè, qua lâu cho nó mà giờ qua chùa nè, qua lâu nè, cho nó giờ ít cho chỉ dùng thế, cho nó chỉ nhớ thầu bé muốn nuôi chế bé tôi mua lúc chùa tỏ còn nhá nhá tụi bé thiết to này bây giờ. Children are more at risk from lead poisoning than adults because their bodies are still developing and they're able to absorb more lead than adults can. Chỉ giả và quật chùa nó thì ý giả và bốn lần chỉ dùng đồ bé thì chỉ khó chỉ dùng chấp lại mà tôi chăm nhỏ chừng mê nữa vì tiền lỡ lú chừng mò lỡ chẳng có để chế tới chừng chỉ tao mua rau thì giờ tôi lỡ giờ cho vào mua tấm mình tàu cha. Some of the effects of lead in children are reduced intelligence, behavioral problems, and impaired growth. At very high levels, lead poisoning can even cause death. Thầu cho nhỏ tao cho qua chùa nó trâu lấy lúc chế là chế qua trâu lấy lúc lọt cây, qua trâu lấy lúc chế cái đại tơ là do lọt cây, giờ qua xôi giả lấy lúc chế chỉ rong là mà chế giờ chế tông tàu là chế tiêu chúng qua lấy xỉa tàu thế, lấy cho xỉa tả tàu nó nè. Lead can also harm animals, especially water birds. The picture on the right is of a dead loon, and it died because it ate fishing tackle that contained lead. Make sure you have that picture over there. Yeah, that picture is of a dead loon. Oh, okay. And it has fishing tackle in its stomach that killed it. Chế cho qua chùa nó mà chỉ do有老辈的人是就是不能老接触老母刀的是呢，อันนี้ที่ปอได้ด้วยต่อมา How many of you like to fish or have family members that like to fish? นี่ไปเจอตัวเหนียวนุ่งเจเราอยากแต่นี่เจนึงมั่วจะเหนียวนุ่งเจนี่จะแต่ก็นี่ Yeah. เจอตัวนี่จะเหนียวนุ่งเจเท่านี้หมดที่หนึ่งเขานี่เจนึงมั่วจะหนึ่งนุ่งเจ Okay. They like to fish. Yes. Most of the fishing tackle that we use contains lead. This is fishing tackle from my tackle box, and all of it, the weights and the jigs are made from lead. Thì này tôi bỏ cho thì họ lúc nào mình là chỉ cho chùa lúc thâu chùa nhà bây giờ mình cho cả to nè. We'll pass it around so you can see. So when we lose our lead fishing tackle in the water, it can be very toxic to animals because they can eat it and die. Okay, này sao thả đó, cụ thả này thế nó, cho thầu bé mua lúc thâu chùa nó nè, cho cho phòng bé cho họ chỉ thầu bông cho họ bé chú là tu cho họ chỉ nhau hậu lì rồi nè, chỉ những lọn chế hậu lì đó, chỉ lọ bé rồi thế hả? So we need to be careful with our fishing tackle so children and animals don't get into it because it can be harmful to them. Thì bây giờ tao sửa xỉ thế, chứng pha thế này có做来做到。 Another source of lead poisoning is from old paint. Before 1978, lead used to be used in paint in our houses and apartments. Cho qua chùa nữa mà cho qua chùa là cho mong lâu nữa mà你只要莫要好路透chùa là sư你bỏ cho chế cô lỡ vấn đề xong ít chế cho bùa xa cho gì nữa nè bên mua thà xỉ chế nè cho anh ta là mua cho mong lâu mong chùa nhau hậu tí xỉ thế. So if you live in an older house or
apartment, it's good to be careful about the paint around your doors and windowsills and other places, because the